Bạn có bao giờ tự hỏi tại sao một số người Việt Nam như Phạm Nhật Vượng hay Mai Kiều Liên lại vươn lên từ con số 0 để trở thành tỷ phú, trong khi hàng triệu người khác cứ mãi lẹt đẹt? Bí mật không nằm ở kiến thức hay may mắn, mà là thái độ sống. Theo nghiên cứu của Viện Stanford, thái độ quyết định đến 88% thành công của bạn. Hôm nay chúng ta sẽ khám phá 7 căn bệnh thái độ chết người đang kìm hãm bạn và cách chữa trị để biến cuộc đời thành hành trình phi thường. Mến chào các bạn. Video hôm nay dành cho những ai đang khao khát thay đổi cuộc sống. Cuộc đời chúng ta giống như một con tàu và thái độ chính là bánh lái. Nó quyết định bạn sẽ đi đến bến bờ thành công hay lạc lối giữa biển khơi khó khăn. Theo bài giảng huyền thoại của Jim Rohn, một bậc thầy phát triển bản thân đã truyền cảm hứng cho hàng triệu người. Mình sẽ giúp bạn nhận diện và loại bỏ những bệnh thái độ nguy hiểm này. Giá trị của video không chỉ là lý thuyết suông mà là những công cụ thực tế để bạn áp dụng ngay hôm nay. Chúng ta sẽ đi qua 7 căn bệnh thờ ơ, do dự, nghi ngờ, lo lắng, quá cẩn thận, bi quan và than vãn. Mỗi một phần sẽ có ví dụ gần gũi với chúng ta. Dẫn chứng từ các video viral trên YouTube như kênh Raw Mindset. Các câu nói nổi tiếng từ các bậc thầy như Theodore Roosevelt và thống kê thuyết phục để bạn thấy rõ tác động. Hãy cùng mình khám phá, vì thay đổi thái độ hôm nay sẽ mang lại cuộc sống tốt đẹp hơn ngày mai. Bạn đã sẵn sàng chưa? Bắt đầu thôi. 1. Bệnh thờ ơ. Các bạn ơi, bệnh thái độ đầu tiên và nguy hiểm nhất là thờ ơ. Như một cái nhún vai, kiểu mọi thứ cũng được thôi. Jim Rohn từng nói, bạn không thể trôi dạt lên đỉnh núi. Nghĩa là nếu cứ để cuộc đời trôi sông lạc chợ, bạn sẽ mãi không đạt được gì. Ở Việt Nam, mình thấy nhiều bạn trẻ sau đại học cứ phiêu, làm việc gì cũng nửa vời, không đam mê, dẫn đến lương thấp, sống cuộc đời bế tắc. Hãy nghĩ đến anh Nguyễn Tử Quảng của BKAV, từ một lập trình viên bình thường. Anh ấy đổ hết sức vào đam mê công nghệ, và bây giờ BKAV là niềm tự hào của Việt Nam. Theo thống kê từ Harvard Business Review, những người thờ ơ có tỷ lệ thất bại cao gấp 3 lần so với những người nhiệt huyết. Mình nhớ video viral Stop Thinking Church Arc trên kênh Raw Mindset với hơn 1 triệu lượt view, nhấn mạnh hành động ngay để mở ra cơ hội. Cách chữa: đổ hết sức vào việc bạn đang làm. Dù đang rửa chén hay làm dự án, hãy put it on như Jim Rohn khuyên. Mình tin bạn, nếu áp dụng, cuộc sống sẽ thay đổi. Hãy thử ngay hôm nay. Chọn một việc nhỏ và làm hết mình. Bạn sẽ thấy cơ hội mở ra. 2. Bệnh do dự. Tiếp theo là bệnh do dự hay mental paralysis. Cứ ngồi trên hàng rào, sợ nhảy xuống phía sai. Jim Rohn bảo, sau một lúc phía nào cũng được, cứ nhảy đi. Ở Việt Nam mình thấy nhiều bạn trẻ do dự khi khởi nghiệp, sợ thất bại, nên cứ mãi làm công ăn lương, bỏ lỡ cơ hội như các start-up thành công ở Shark Tank Việt Nam. Câu nói nổi tiếng của William James, đừng bao giờ nói không thể, bởi chưa ai từng nhìn thấy giới hạn của tiềm năng. Thống kê từ Viện Nghiên cứu Stanford cho thấy, những người quyết đoán có tỷ lệ thành công cao hơn 70% so với những người do dự. Video Night Mindset nâng cấp bản thân năm 2024 trên YouTube với hàng ngàn lượt xem khuyên chọn hướng và đi hết mình, sai thì học hỏi. Cách chữa: chọn một hướng bất kỳ và lao vào. Nếu sai, bạn sẽ học được kinh nghiệm quý giá. Hãy nghĩ đến Bác Hồ, người quyết đoán vượt qua bao gian khổ để lãnh đạo dân tộc. Bạn cũng vậy, đừng sợ sai. Mình ở đây để động viên bạn. Bệnh thứ 3, bệnh nghi ngờ. Bệnh nghi ngờ, đặc biệt là tự nghi ngờ, như một cơn dịch phá hoại tương lai. Jim Rohn từng nói, nghi ngờ bản thân sẽ làm hỏng mọi thứ tốt đẹp. Ở Việt Nam, nhiều bạn trẻ nghi ngờ khả năng lãnh đạo, dẫn đến bỏ lỡ những vị trí cao. Trong khi chị em như bà Nguyễn Thị Phương Thảo của Vietjet đã chứng minh phụ nữ Việt có thể bay cao. Câu nói rất hay từ Theodore Roosevelt, tin rằng bạn có thể làm một điều gì đó, đồng nghĩa với việc bạn đã đi được nửa đường đến đó. Dữ liệu từ nghiên cứu tâm lý Coral Web tại Stanford
Những người tự tin có năng suất gấp đôi người tự nghi ngờ. Trên X, một post viral của Phạm Quang Tươi viết: chỉ có bỏ suy nghĩ tiêu cực trong đầu bạn, bạn mới có những suy nghĩ tích cực để thực hiện ước mơ. Cách chữa: lật đồng xu và trở thành người tin tưởng. Bắt đầu từ giá trị bản thân, self-worth là khởi đầu của tiến bộ. Như Jim Rohn nói, hãy viết ra 3 điểm mạnh của bạn mỗi ngày. Mình tin bạn có tiềm năng lớn lao. Hãy tin vào chính mình như cách dân tộc ta tin vào tương lai. Bệnh thứ tư, bệnh lo lắng. Lo lắng là bệnh thái độ tàn phá nhất, gây vấn đề về sức khỏe, gia đình và xã hội. Jim Rohn từng là Super Warrior và mất 1 năm để bỏ. Ở Việt Nam, nhiều bậc phụ huynh lo lắng quá mức về tương lai con cái, dẫn đến stress. Trong khi cần tin tưởng và hành động như các gia đình thành công ở nông thôn vươn lên đô thị. Thống kê từ Tổ chức Y tế Thế giới, lo lắng mãn tính làm giảm tuổi thọ trung bình từ 5 đến 7 năm. Video Grow Mindset xuất bản từ việc thay đổi tư duy trên YouTube. Với hơn nửa triệu lượt xem chia sẻ, sống tự do khỏi lo lắng, không phải khỏi thử thách. Câu nói nổi tiếng, đừng lo lắng về những gì chưa xảy ra, từ Dalai Lama. Cách chữa: bỏ nó đi, khó nhưng đáng giá. Bắt đầu bằng cách thiền 5 phút mỗi ngày như Jim Rohn khuyên. Mình tin bạn sẽ làm được. Hãy thử và chia sẻ cảm nhận nhé. Bệnh thứ 5, bệnh quá cẩn thận. Quá cẩn thận dẫn đến con người chúng ta nhút nhát, sợ rủi ro. Như Jim Rohn nói, cuộc sống vốn rủi ro từ lúc sinh ra. Ở Việt Nam, nhiều người sợ khởi nghiệp vì rủi ro, trong khi các doanh nhân như ông Trương Gia Bình của FPT đã mạo hiểm và thành công lớn. Ví dụ, nghiên cứu từ MIT cho thấy những người chấp nhận rủi ro có thu nhập cao hơn 50%. Bài viết trên X của Tony buổi sáng, muốn thành cổ thụ thì không tranh chấp với bụi cỏ. Video viral, 4 tư duy đã hoàn toàn thay đổi cuộc đời mình, nhấn mạnh chấp nhận rủi ro để phiêu lưu. Cách chữa trị: chọn phiêu lưu thay vì an toàn. Thà 1 phút huy hoàng rồi chụp tắt, còn hơn le lói suốt trăm năm. Hãy thử một mạo hiểm nhỏ, như học một kỹ năng mới. Mình luôn ở đây để cổ vũ bạn. Cuộc sống đang chờ bạn khám phá. Bệnh thứ 6, bệnh bi quan. Bi quan luôn nhìn về mặt xấu, tìm lỗi thay vì ưu điểm. Jim Rohn từng dạy, não như nhà máy, rót gì vào thì ra sản phẩm đó. Ở Việt Nam, nhiều người bi quan về kinh tế, nhưng quên rằng từ nghèo khó, ta đã vươn lên như một kỳ tích của sông Hồng. Câu nói hay của Albert Einstein, cuộc sống giống như ta đang lái một chiếc xe đạp, để giữ thăng bằng, bạn phải tiếp tục di chuyển. Theo thống kê từ Positive Psychology, người lạc quan thành công cao gấp đôi. Cách chữa trị: phát triển thói quen suy nghĩ tốt. Đọc sách hay, tránh tiêu cực. Hãy canh giữ cửa tâm hồn như Jim Rohn nói. Bạn xứng đáng với cuộc sống tích cực, bắt đầu từ hôm nay nhé. Bệnh thứ 7, bệnh than vãn. Cuối cùng, bệnh than vãn chính là ung thư kinh tế, lãng phí thời gian quý báu và dẫn đến hối tiếc muộn màng. Như Jim Rohn cảnh báo, than vãn sẽ đưa bạn vào sa mạc tài chính, nơi bạn nghẹn ngào trong bụi bặm của chính sự nuối tiếc. Ở Việt Nam, thay vì kêu ca nghèo khó, hãy học tinh thần lá lành đùm lá rách bọc lá tả tơi. Đoàn kết hành động để vượt qua như bao thế hệ ông cha ta đã làm trong chiến tranh và xây dựng đất nước. Henry Ford từng khuyên, đừng bao giờ phàn nàn, đừng bao giờ giải thích. Nghiên cứu từ Harvard cho thấy, những người hay than vãn giảm năng suất 30%, trong khi người tích cực tăng cơ hội thành công cao gấp đôi. Video viral Style Away from People Who Complain a Lot của Nhi Lê trên YouTube với hàng triệu lượt xem nhấn mạnh, than vãn không giải quyết vấn đề, chỉ làm cuộc sống thêm nặng nề. Bài viết nổi tiếng trên nhà đầu tư.vn khuyên, ngưng than vãn, càng kêu ca nhiều, bạn có thấy cuộc sống mình khá khẩm hơn không? Hãy trừ bỏ tiêu cực, cộng thêm tha thứ và yêu đời. Cách chữa trị: tránh hoàn toàn, tập trung vào hành động cụ thể, như lập kế hoạch hàng ngày. Bạn hoàn toàn có thể thay đổi. Hãy bắt đầu từ ngay hôm nay, vì tương lai sáng ngời đang chờ bạn chinh phục. Tóm lại, các bạn yêu quý, 7 căn bệnh này như kẻ thù ngầm, nhưng bạn hoàn toàn có thể chiến thắng bằng hành động và tư duy tích cực. Nhớ nhé,
Thái độ quyết định đến 88% thành công như Stanford chứng minh. Hãy áp dụng ngay, làm hết mình quyết đoán, tin tưởng và loại bỏ lo lắng, chấp nhận một chút mạo hiểm, lạc quan và ngừng than vãn. Cuộc sống của bạn sẽ thay đổi. Mình tin bạn làm được, vì mình đã thấy hàng ngàn người Việt Nam làm được. Và bây giờ, câu hỏi cho bạn, bệnh thái độ nào đang kiềm hãm bạn nhất? Và bạn chữa trị nó như thế nào? Hãy comment bên dưới, like và chia sẻ cho bạn bè. Đăng ký kênh để xem nhiều video hay nhé. Cùng nhau xây dựng một cộng đồng tích cực. Cảm ơn bạn đã xem. Hẹn gặp lại các bạn trong các video sau.